cái xe cua bên em á, thì sản phẩm chính vẫn là cua 69.000. Cua 69.000 là có mỗi ngày trung bình khoảng 20, em lên khoảng 20 đến 30 kg. 20 Đó là tùy cái lượng hàng mỗi ngày cung lên được bao nhiêu nữa. Ok, nó là thịt không đúng không? Dạ đúng rồi, thịt. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với Vin Food Travel. Mình xin phép. Hiện tại thì trời cũng khá mưa, mỗi lần đi ăn hải sản thì trời luôn là như vậy. Trời quen. Hiện tại thì Phú đang ở ngay chéo, nhìn chéo qua đối diện là công viên Lê Thị Riêng. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn cua gạch, và đặc biệt là ở đây có cua 69.000, cua thịt mà bao ăn, bao chế biến luôn, ở địa chỉ là 644 Cách mạng tháng 8, phường 11, quận 3. Đó, cứ từ công viên mình nhìn qua thôi. Đây, giờ này là bắt đầu là gần 4 giờ, là cua mới vừa được dọn ra, đã được làm chín hết rồi. Chắc chắn mọi người sẽ thắc mắc cua này là cua ngợp, cua hay là cua đã chết. Sẽ có những người sẽ có suy nghĩ như vậy. Bây giờ thì mời cả nhà, trước khi chúng ta tìm hiểu món ăn thì chúng ta sẽ quay ngược trở lại một tí xíu. Vào buổi trưa mình đã dành một cái thời gian để mình chia sẻ kỹ càng hơn về cái công đoạn chuẩn bị cua này. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Rồi cả nhà ơi, thì cua đang được đóng thùng để bỏ đi. Bao nhiêu con em? Cái này là 2 kg cua thịt với lại 2 con cua gạch. 2 kg cua thịt và 2 con cua gạch ha. Khách mua đem về Đắk Lắk. Wow. Rồi mình có bỏ thêm gì không hay để kê cái dĩ cho nó dễ. Bây giờ lót lại cái dĩ. Không cần quả đá luôn. Để không, cua sống mình để bình thường. Mà họ để ở dưới cái hầm xe hả hay sao? Dạ đúng rồi. Ồ, nó không có bị nóng hầm hả ta? Nói chung là trường hợp rủi ro lắm thì cua nó mới bị chết thôi. Nhưng mà thường đóng đi xa thì em sẽ chọn cua khỏe. Dạ. Thì dưới biển lên núi. Cua vẫn đóng đi Hà Nội, Đà Nẵng bình thường mà. Con ở trên này là gạch hả? Cái này là Gạch. Nhìn thấy nó đỏ. Này ký khoảng 5 con. 2 kg thịt với lại 2 con gạch. 2 kg thịt, 2 con gạch. Còn mình thấy 2 kg tới bao nhiêu con. Ok, giới thiệu với cả nhà nhân vật quen thuộc của chúng ta là bạn Nhường. Lúc trước là bán ở bên Tân Bình, coi như là bây giờ là em mà đã dời về đây luôn, ở chỉ là 644 Cách mạng tháng 8 luôn. 640 và 644. Là từ bên đó kéo tới đây luôn. Buổi chiều là sẽ để bàn ngồi ở ngoài đây. Dạ không, ở trong nhà. Ở trong nhà luôn. Dạ, đúng rồi, trong nhà, trong 640 chút mình qua mình có thể xem trong đó. Hôm chiều thì mình sẽ quay lại. Bây giờ chắc là cho anh chia sẻ một tí xíu là có đây cái khung giờ là mình cũng vẫn bán là tầm
xe là bên em vẫn ra là đúng 4 giờ đến 10 giờ tối, 4 giờ 4 giờ chiều tối. 10 giờ tối. Nhưng mà nó sẽ khác ở bên kia, có nghĩa là khoảng 3 giờ chiều thì cua này sẽ làm xong. Thì mọi người nếu mà muốn đến trực tiếp mua thì vẫn có thể đến trực tiếp quán. Thì bên em vẫn hỗ trợ chứ không có nhất thiết phải đúng 4 giờ. Tại vì có nhiều khách họ đi từ quận 9 hoặc là Thủ Đức, quận 7 rồi qua mà mình không bán thì rất là kỳ. Lúc trước thì đúng 4 giờ bên em mới nhận đơn, nhưng mà bây giờ những người họ đi xa cất công đến quán thì bắt buộc bên em phải bán. Thì cái mục đích ngày hôm nay á, làm cái clip này là mình cũng sẽ làm ăn về cua gạch thôi, mình không ăn cua thịt nữa. Chắc là bây giờ là Nhường chia sẻ là hiện nay là em vẫn bán các loại cua như thế nào và cái giá như thế nào. Cái xe cua bên em á, thì sản phẩm chính vẫn là cua 69.000. Cua 69.000 là có mỗi ngày trung bình khoảng 20, em lên khoảng 20 đến 30 kg. 20 đó là tùy cái lượng hàng mỗi ngày cung lên được bao nhiêu nữa. Ok, nó là thịt không đúng không? Dạ đúng rồi, thịt. Đôi lúc sẽ có vài con gạch. Gạch một càng. Gạch một càng. Dạ đúng rồi. Đúng rồi, như bữa có một bạn comment nói là có gạch một càng. Cái dạ, đó thì rồi. chỉ là ít thôi đúng không? Dạ đúng rồi. 1-2 con thôi nha cả nhà, không có nhiều đâu nha. Ví dụ như những cái con gạch như thế này mà nó rụng một càng sẵn thì bên em sẽ bán 69.000 cho khách. Nhưng mà cái này nó không có sẵn, nó không có cố định, nên là mình cũng không chắc chắn là có hay không. Tùy mỗi ngày thôi. Rồi. Hiện tại là bây giờ là cái này là cái bên đây là cua nhỏ không rồi đúng không? Dạ đúng rồi, bên đây là cua thịt. 69 hả? Dạ đúng rồi. Đây là cua 69 không nè. Nói chung là cua thịt trong đây thì có 69 và 140 luôn. Dạ, 69 và 140. Hai loại lớn và nhỏ. Đây con thường nó tách ra là 69 anh. Con này nhỏ đúng không? Dạ đúng rồi. Con nào bự ta? Bự hôm nay ít, hôm nay có vài con. Đây. Đấy. Giờ là đang để rồi tầm tê. Dạ đúng rồi, bây giờ em soạn ra xong rồi em sẽ ngâm lạnh để giữ càng cho cua. Thì lần trước nếu mà ai mà chưa xem cái clip đó thì bây giờ là mình cập nhật clip mới nha, mình xem không cần phải xem clip cũ nha, tại vì địa điểm cũ đó không còn hoạt động ở đó nữa. Nói chung là Nhường á là rất là nổi tiếng về bán cua là bán đi. Và được cua được chuẩn bị rất là kỹ càng từng bước rồi kiểm đến lúc mà ra thành phẩm vẫn còn phải kiểm một cái nữa xem nó có đầy đủ chất lượng không thì mới bắt đầu là đem ra xuất bán cho khách. Bên đây là cua thịt và cua gạch luôn. Bên đây là cua giá bao nhiêu? Sẵn em chia sẻ cái này nè. Có nhiều người em thấy trên comment của bên anh á hỏi là làm sao để luộc cua mà không bị rụng càng. Thì em sẽ chỉ cái cách luôn. Nói chung là mình nếu kỹ á, thì trước khi luộc cua thì mình sẽ ngâm đá cho nó lạnh khoảng 5 phút. Sau đó mình mới đâm cua và bắt đầu vệ sinh. Thì cua nó sẽ giữ càng khi hấp. Còn khi mà mình hấp mà cua nó bắn màu sống á, thì cái nhiệt độ cao lên thì cua sẽ tự động bỏ càng hết. Nó bị sốc nhiệt á. Đấy, coi như là nó làm cho nó gọi là nó không còn biết gì nữa. Thì nó sẽ không có nhận thức được là cái càng nó bị đau, nó bỏ càng. Ok, về bây giờ là hiện tại là cua đang lộn xộn. Giá thì mình sẽ xem ở ngay cái lúc mà ở quầy mình phân biệt giá. Bây giờ là ngày hôm nay ăn cua gạch. Thì bây giờ ở đây là em có gạch son và gạch ấy luôn hay sao? Bên em là duy nhất là gạch son. Duy nhất là gạch son. Tại vì trong con cua gạch son này nếu mà những con cua đạt nó sẽ có phần gạch béo riêng nữa. Còn cua gạch béo, cua thịt với gạch béo á, thì cái đó là thuộc về cua yếm vuông, gọi là cua trinh nữ. Ngoài Bắc thì họ gọi là cua nàng. Thì cái đó em không có bán. Tại vì mùa này cua đó dở lắm, em không có bán. Rồi như bên cua 69 hôm nay có một con cua nàng để chiều em lọc ra thử nó ngon thôi. Bây giờ là cách kiểm tra gạch nè, em hướng dẫn lại cho mọi người với. Em chỉ lại cái cách kiểm tra cua gạch nhé. Thực ra cua gạch đó, ra đường mình mua á, ít khi nào mà người ta cho kiểm tra cách của em lắm. Tại vì mình kiểm không kỹ thì cua nó sẽ bị chết. Thì bình thường người lái á, thương lái thì họ sẽ kiểm bằng cách là dạch cái yếm ra. Mình sẽ thấy gạch như thế này. Nó đỏ đầy ở trong đó. Thấy không? Rồi đã thấy rồi đó. Gạch như thế này thì là sẽ gạch đầy. Nhưng mà thật ra nếu mà đúng theo một con cua hoàn hảo nhất á, về gạch thì rất là nhiều yếu tố. Còn chân dân trong nghề thì họ sẽ coi gai. Gai hả? Dạ đúng rồi. Họ sẽ kiểm gai cái này. Cái này chưa biết nè. Dạ đúng rồi. Một là dùng đèn pin, hai là đưa ra ánh sáng cho ngược chiều ánh sáng. Nhưng mình thấy cái này mà nó liền hết á, nó không có bọng cái đường này á, thì là cua sẽ chắc. Nếu mà mình đưa ra ngược sáng mình thấy
thì Cái cũng gai này khó. thì bình thường nhé. Còn nếu mà nó bọng khúc này hết trơn thì cua nó sắp rớt. Cái này chắc quay không được đâu. Cái này phải có đèn. Dạ đúng rồi. Có đèn. Lấy đèn pin phan ngược lại thì mình sẽ thấy liền. Nãy tưởng đếm gai. Tưởng đếm gai là biết. Còn cái cách thứ ba kiểm là cái này là em nghĩ là chắc em là một trong số những người duy nhất kiểm cái này thôi. Tại vì kiểm không kỹ thì cua sẽ bị chết. Khi mà bị gách cái đường này là sẽ chết liền. Vậy luôn hả? Dạ, đó là cái kiểm cái bụng. Con cua gạch màu hoàn hảo nhất là cái bụng phải đỏ, phải có màu đỏ ửng lên, màu đỏ của gạch thì con cua nó mới đầy. Đó là 3 cái cách để mình kiểm cua gạch. Thường thì ra đường người ta sẽ không cho mình kiểm cái này đâu. Tại rất ít con cua đạt được cái mức này. Là mình chỉ dở lên vậy mình coi. Dạ đúng rồi. Ủa, dở lên vậy cũng nguy hiểm nữa hả ta? Dạ đúng rồi. Anh dở, những người không biết dở mình gịch mạnh sẽ đứt cái đường phân của nó nè. Cái bụng á, đường bụng dưới á. Khi mà bể cái này ra thì nó sẽ chảy máu con cua và nó bắt đầu nó chết. Dạ. Rồi đây cả nhà ơi, 3 con cua thì trong đây có một cái con cua nàng hay còn gọi cua trinh nữ, cái này là thịt nè đúng không? Dạ đúng rồi. Này cũng là gạch. Dạ đúng rồi. Nhưng mà sao cái con này để thấy nó cũng giống gạch mà. Tại sao gọi là cua nàng? Cua dưới miền Tây ấy thì thường gọi là cua cái so, cua trinh nữ hoặc là cua yếm vuông. Khi muốn vuông, còn ngoài Bắc thì người ta thường gọi là cua nàng. Có nghĩa là khi nhỏ thì nó như thế này. Đến một cái giai đoạn nó sẽ cặp với cua thịt thì bắt đầu nó sẽ lột và nó thành cua gạch. Dạ, mình cứ hiểu đơn giản đây là cua con gái và đây là cua con nữ. Cua cái, cua gạch. Ok luôn. Cua này thì nếu mà ngay cái mùa ngon á thì nó sẽ rất là ngon luôn, tại vì nó có gạch béo, thịt và gạch béo luôn, và đặc biệt là thịt nó rất là thơm. Nhưng mà phải ngay mùa ngon, còn mùa này cua này nó không ngon lắm nên em không có tập trung bán. Nếu mà đến mùa ngon á, tầm khoảng 1 tháng nữa thì em sẽ có bán cua này, thì giá nó vẫn là 69.000 một con bằng với cua thịt. Cái gạch béo phải là cái gạch giống như là nó giống như sốt trứng muối không? Đúng rồi. Rồi, bác sĩ GT. Khoảng 10 phút không? Dạ, để cho nó tan đá nó khoảng 10 phút. Tan đá. Tại vì phải để tan đá cho nước nó lạnh. Xong rồi vô. Chỉ là gây tê lần 1 thôi. Khi mình đâm xong thì mình còn làm lần 2 nữa. 2 lần GT lần. Cua nó nhạy cảm đó, mình làm không kỹ là nó sẽ bỏ càng hết. Ủa mà đâm lần 1 mà nó vẫn còn. Có những con nó khỏe, sức sống nó mạnh. Cua mà con nào mà lỡ bỏ càng là em bỏ, em lấy thịt hết. Tại vì ra xe mà bỏ càng á thì khách sẽ nói là cua chết, không có lấy. Thịt để làm cơm chiên. Đó là lý do bán cua hoài không giàu. Không giàu sao bán hoài. Bán gì đam mê. Rất đam mê. Mọi người hãy tắt tiếng và bịt mắt lại, đây là cảnh 18 cộng. Mình vẫn ngồi xa chứ mình không quay cho mọi người xem đâu. Đây là cái cảnh như là đâm cua. Rất là bạo lực. Rồi. Trước khi mà mình chà cua thì mọi người nhớ nặng cái đường phân này nhé. Cái đường phân này anh mượn đi. Tại vì con cua cái này là cái đường thải phân của nó. Trước khi chà thì mình nhớ nặng ra. Nhiều người không biết á, họ chừa khi mà mình luộc hoặc là mình hấp á thì cái này nó sẽ tự động đẩy ra. Đẩy ra thì nó sẽ gây cái mùi hôi khi mà luộc hoặc là hấp cua. Nhiều người không biết cái này lắm. Tức là nhiều người họ không biết thì họ tưởng cái này là dung sáng á, nhưng mà không phải, nó chỉ là cái phân cua thôi nhé. Rồi tiếp nặng lại một con nữa đi, em nặng lại một con nữa nè. Đó, nặng xong mới chà. Đó. Nói chung là tại vì làm cái công đoạn này rất là lâu đó, mà thấy thì mình đợi nên bạn Nhường làm vài con trước để quay chia sẻ cho mọi người cái công đoạn này đó, rất là kỹ càng. Đó, sau khi vệ sinh xong thì sẽ tới công đoạn là luộc và để cho không rơi cái càng để giữ nguyên hình con cua thì mời cả nhà chúng ta xem những hình ảnh sơ lược nha. Đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Như đó con nãy giờ cũng 10-15 phút. Cái lúc mà hấp hay luộc cua á, mọi người nhớ lật cái yếm xuống nha. Lật cái yếm xuống để nó giữ cái nói chung là cái mẹo á, để giữ cái độ ngon của cua hơn là úp. Bí quyết luôn. Bí quyết quá trời luôn mà. Bây giờ mình nhái nước để mình luộc nha mọi người. Bên em sẽ luộc chín. Luộc là chính, tại vì hấp thì theo yêu cầu riêng của khách thôi. Tại vì luộc để cua nó đủ độ ẩm á. Hấp mà mình canh không kỹ lửa là nó sẽ bị khô. Cái lúc mà mình ăn cái càng á, thịt nó sẽ bị dính vào cái vỏ. Dạ đúng rồi. Thì nước cái lượng vừa phải thôi chứ không phải là đầy tràn luôn. Cua là luộc nha cả nhà. Ai mà muốn hấp tức là coi như là mấy người mà đặt trước đó đúng không? Dạ đúng rồi. Có một cái mẹo nhỏ trong lúc mà làm cua tôm á, thì trong lúc luộc mọi người nên bỏ một ít bột ngọt với lại một ít muối cho cái mùi hải sản nó đậm vị, nó vậy, đậm cái mùi. Dạ đúng rồi. Chia sẻ quá trời. Chủ kinh doanh chia sẻ hết luôn, đủ bí kíp luôn. Nói chung là thật sự thì ăn cua thì quan trọng là cái chất lượng cua, cho nên chia sẻ thì quan trọng là phải mình có con cua ngon thì mình ăn nó mới ngon. Cua thịt đó thì mình luộc trung bình khoảng từ lúc lửa sôi lên, nước sôi lên là 15 phút là cua thịt sẽ chín. Nhưng mà cua gạch thì mọi người lưu ý là nếu mà muốn ăn gạch mà gạch chín luôn á thì nên luộc tầm 20 đến 25 phút. Nếu mà lửa trung bình và lửa lớn thì bằng 20 phút là được. Tại vì con cua gạch nhiều người ăn không quen mà luộc chưa chín á, nó còn cái kiểu như dạng hồng đào thì ăn sẽ bị đau bụng. Nhiều người bị yếu bụng á. Nhưng mà nhiều người vẫn thích cái kiểu đó. Nhiều khách vẫn thích ăn kiểu hồng đào, nó nhão nhão á. Nhưng mà em thì em đa số là em khuyên là ăn chín. Như vậy là chắc đó cũng là một lý do mà đôi khi chúng ta đi ăn ở ngoài mà nhiều khi không có quen, không có biết cái việc đó, mà ở quán nó họ làm theo kiểu như vậy, mà bụng chúng ta lại không có quen cái việc như đó là sẽ bị vậy. Rồi xong đó, cua luộc chín rồi cả nhà. Rồi đây nha cả nhà, nếu mà mình không có ăn sốt gì á thì có thể làm nóng lại thôi. Ở đây có một vị khách là ăn hai thịt hai gạch. Rồi, em gấp bỏ vô đây, cứ gấp rồi em cứ làm đi. Gấp bỏ với bạc, gói nóng lại. Nói chung phần lớn mình thấy vẫn cũng rất nhiều người thích ăn nguyên thủy vậy ha, nó sẽ ngọt. Rồi cả nhà ơi, đang nhờ bạn mở những cái bao ra để cho mọi người xem. Đây, hồi sớm bây giờ nó đã chín hết rồi, 69.000 một con nè. Đó, đây cua thịt nha. Mọi người nhớ danh đi cái này là đi sớm mới con, chứ không là chỉ hết nha. Mỗi ngày chỉ có khoảng 20-30 kg thôi. Đó, rồi qua đây là cua gạch 250g, 150 một con. Đây, bự hơn nè, bự hơn tí. Mình có mượn cái bao tay rồi để con tha hồ cầm. Cua gạch nặng hơn 50g, mắc hơn 40.000, cao hơn 40.000. Đấy. Hồi sớm mình quay á, là sau khi mà làm luộc hấp này nọ xong á, là sẽ có một cái công đoạn kiểm cua một lần cuối rồi mới cho ra đây cả nhà. 250.000. Này mình tự biên luôn đi, khỏi làm phiền để người ta bán. Đây, con đụng càng. Cái chỗ mà kiểm cua là đây, ở ngay cái càng. Không, để qua cua thịt dễ hơn. Ok. Đây, 200.000. Đây, cua thịt 140.000. Con này thì nó bự hơn con 69.000 nãy. Cần coi không? Có con 69.000 lại nha. Đây, xem nhau. Nhưng mà nếu mà muốn người khác cứ ăn con này, mà con này có hạn thôi nha. Đây, cua thịt đúng không? Thường cái công đoạn kiểm cua là hồi kỳ mình có coi là Nhường sẽ đục một cái lỗ ở trên cái càng á. Đây. Gõ đúng không? Đó. Đục bể đó. Là để kiểm một lần cuối cùng xem con nó có đầy thịt hay không. Nhiều khi mọi người mà đi chợ mua cua sống á, hôm bữa mình có thấy một trường hợp một bạn đăng ở trên mạng hỏi là thấy con cua nào cũng vậy, thì bạn đó cũng sợ. Thì cái trường hợp đó là người ta cũng là đục trước á để người ta kiểm cua sống. Ở đây thì làm một lượt luôn rồi mới kiểm.
Cua gạch 420g, 295.000 một con. Đó. Con này là chùm Cua cuối. này chùm cuối nè, gạch bự nè. Đó. Rồi, bây giờ mình sẽ lựa lại cua và chọn món chế biến nha. Rồi, ok. Rồi em cứ làm nha. Thì cả nhà ơi, Phú đã lựa 2 con 69 là hấp. Này 4 con này là vừa có thịt vừa có gạch. Mỗi loại Phú nói chung là ở ngoài cái mâm đó là Phú lấy mọi thứ một loại đó. Giá nãy mọi người thấy rồi thì nói chung là nó khác nhau về cái size thôi. Bao chế biến nha. Đây gạch. Đây nói chung là 2 con này là Con đó là thịt nha. 2 con này thịt. Đúng rồi, thịt mà nó dạng cua cốm á. Cua cớm đây. Ngon. Gạch là có cái màu cái cam cam này nè. Chất lượng nha. Thì Phú đã gọi là hấp nè, bơ tỏi lá quế nè, rang muối Hồng Kông nè, sốt ớt Singapore nè, và cái gì sốt gì quên rồi. Trứng muối à? Ừ, trứng muối nữa. Cắt hết luôn phải không? Cắt hết. Chỉ có cái kia thì để nguyên con thôi đúng không? Dạ, đúng rồi. Thường mà những con hấp anh ăn mà kiểu như nó ốp thì anh sẽ đổ tại chỗ cho mình luôn. Cho nên nếu mà mọi người sao ta mua mà muốn thì cứ kiểm cẩn thận thì kiểm lại, để mất công về rồi lại phải vòng ra. Mỗi một con là một món. Trước mặt mọi người đang là sốt ớt Singapore. Không biết con nào thôi, con nào cũng vậy hết đó, coi như là cái nó làm chín nước sốt nào thì nó dính nước đó, chứ mình không có mặc định là thịt là sốt này, gạch là sốt kia. Trứng có trứng. Hôm bữa mình ăn cái sốt mà Singapore mình nếm cũng có cái trứng trong. Này nhìn là biết sốt gì rồi nè. Trứng muối. Ở nhà thông cảm nha. Anh bếp là phải tập trung làm cho nên nó không chia sẻ mình nơi mình tự nói thôi. Anh với anh ngại âm kính á. Đồng trắng lấy đồng trắng. Trắng đỏ bình thường. Tại không có quậy lên rồi nó trắng không. Xong rồi đó. Ngay nữa luôn. Kệ đó đi anh, không sao đâu. Nhưng là các loại sốt đã được làm sẵn hết trơn rồi, bỏ cua vô rồi bỏ sốt vô thôi, cho nên cái công đoạn mà chế biến á mọi người cũng sẽ mua cũng nhanh chóng chứ không có lâu đâu. Món gì có cái tóp mỡ, thao tóp mỡ Bơ tỏi đó. đó. Vô luôn. Món này là món bơ tỏi lá quế. Coi chừng có lửa nha bạn. Không có. Này có mỡ đó. Này có bốc lửa không anh? Này có bốc lửa không? Có nha, có nha. Đem hành, đem hành. Đấy. Ngon. Hành phi.
Rồi. Đi rang muối màu sắc hơn à cả nhà. Xanh xanh đỏ đỏ, vàng vàng, đủ 3 màu luôn. Quên ha, nãy giờ còn thiếu cái menu cho mọi người. Đây. Này, rang muối Hồng Kông đây nè, coi sơ cái menu liền cái nè. Đó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 món rồi sốt nha. Cái gì? Muối. À, muối. Muối này muối Việt nha cả nhà. Rang là rang muối kiểu Hồng Kông. Đặt vậy thôi, nó có ngon. Dạ. Rồi bỏ cái muối vô cái bùn nó xong thẳng vô trung ương thần kinh. Sặc luôn á. Đó. Món này mình thích nè. Thầy Phú thích ăn ớt chuông. Có không? Cái đa phần ở đây là bán mang đi, nhưng mà vẫn có chỗ ngồi lại. Thì nếu mà mọi người ngồi lại á, thì chúng ta sẽ gửi thẳng ở đây có nhà xe. Bên quán là có nhà xe luôn. Dạ thẳng chồng mình gửi xe và mình sẽ qua bên kia. Bây giờ mình sẽ lấy món và mình qua bên kia mình chia sẻ không gian bên kia cho cả nhà. Ok, Phú đang ngồi ở trong phòng này là có máy lạnh và quạt máy luôn. Thì không gian ở đây nó cũng không phải là quá lớn, có khoảng 6-7 bàn. Đó. Rồi, bây giờ Gia Phú Dập Mèo xin mời cả nhà cô chú và anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức cua 69.000 và 140, 190, nhiều giá lắm. Thì tổng cái giá trị của cái bàn này thì khoảng là 800 mấy 900 ngàn á. Mình không có cộng lại thì cả nhà có thấy giá ngoài để mình mua như thế nào thì mình sẽ cộng lại ra thôi. Bao chế biến, bao ăn, có bị gì đỡ liền. Rồi, coi là coi cho tới bờ tới bến. Bây giờ đây là rang muối Hồng Kông. Mình sẽ để ra luôn cho mọi người xem. Đó, để mở vậy nè. Đó, rang muối Hồng Kông nha. Đây là hấp. Hấp thì bây giờ Phú sẽ dỡ cái này ra luôn. Đi lại không? Đây là 69 ngàn cả nhà. Cần bẻ không? Bẻ luôn nè. Cứng quá. Đó, 69 ngàn. Quay mặt qua đây. Rồi, con này là con sốt Singapore. Ở đây có bán bánh mì 4 ngàn một ổ nha cả nhà. Cái này thì khó thấy ha, cái này sơ ớt khó thấy. Và sơ chân muối. Để mình xin cái bao tay, cho anh một cái bao tay với nha. Ăn cho nó dễ. Sốt bơ tỏi lá quế. Có hành phi. Đó. Sốt ở đây sẽ có ớt xanh và muối tiêu chanh thôi nha. Bây giờ Phú sẽ thử từng loại sốt. Ăn muối trước, ăn không. Mặn à. Ăn muối là mặn à. Mà không phải mặn quá mặn. Rồi cái này lượt qua. Cái này để ăn gì đi. Đó. Thơm. Thơm bơ. Vị nói chung là sốt ớt này nó vừa lắm, không có quá cay.
Tới trứng muối. Trứng muối là bao nhiêu? Cái này sao giờ? Béo quá rồi. Không phải. Bây giờ múc này hả? Phở tỏi thì nó cũng sẽ không có quá gọi là nổi trội. Nói chung là các loại sốt ở đây chủ yếu quán nhiều cua là bán về chất lượng về cua. Còn các loại sốt ăn ở đây á, thì có thể là đối với những người mà yêu thích mà gọi là quá đậm đà và xuất sắc đó, thì sẽ không tới đợi đó. Nhưng mà với cái sốt này ăn rất là ok nha. Đang chê đồ hàng. Thì thật sự là nếu mà quay một cái cảnh này á, mà ngáy là rất là lâu. Đây bây giờ Phú đã gỡ được khoảng 3 cái càng cho mỗi loại. Đây là cái càng cua của con 69.000 nha cả nhà. Chất lượng ha. Chấm trước nha. Ăn không chứ đâu. Lộn, con hấp thì mình ăn. Trời ơi, rất ngọt rồi. Ăn con này tào lao ghê. Đang muối mà còn chấm muối tiêu. Đây. Đây là cái phần của một phần của cái cua hấp 69 nha. Đây 69 ngàn. Chấm miếng bánh mì nha. Đây trứng muối. Trong 5 món này mọi người thích món nào bình luận dưới nha. Đây là cua thịt, cho nên cái gạch của nó nhìn giống trứng muối không cả nhà. Bây giờ Phú ăn con 69 ngàn. Đây là con 69 nha. Ăn cái này là còn giả. Cái này dễ ăn hơn cái càng. Tính ra ăn cua không biết mọi người thích ăn càng hay ăn cái phần này ha. Tính ra phần này nó nhiều thịt hơn cái cua chứ, cái càng cua ấy chứ. Đúng rồi. Càng cua mà xui mà gặp bóp bể ra mà ăn là dính thịt là ăn hơi bị mệt cho cái càng. Đây dẫn trở về mục đích chính ngày hôm nay là mình muốn ăn cua gạch. Trứng muối. Đây là cái con cua gạch mà to. Trong cái phần trứng muối là cái con này to. Mình phải mút hết cái lớp trứng muối này. Đó. Đây, giờ là Phú bỏ bao tay đó. Ăn cho nó. Mọi người thích ăn cua gạch hay là cua thịt? Cua gạch đây á, chất lượng ha. Nhìn không thua gì cái đúng mà cua gì ba. Mà giá thì chỉ có bán theo con thôi. Đây, một. Đố mọi người cua xanh và cua đỏ con nào chạy nhanh hơn? Có nhiều quá nè. Câu này dễ quá. Đó chứ. Một câu đố vui. Đang cua gạch. Còn nữa hả? Còn bao nhiêu nè, còn nữa nè. Cái mai nhiều lắm. Gạch đúng không? Tính ra thì gạch nó mắc hơn mà nó vẫn có thịt chứ không phải là không có thịt đâu. Cái bạn nào mà ăn không quen thì hơi ngán, ăn có thể ngán thôi. Rồi ăn cái mai không thấy cũng quá trời gạch. Rồi lộn. Nghe nói này chị cho mấy em bé. Nói không ơi. Không biết phải không?
ta bỏ không mà. Thì bỏ, ý là cho mấy đứa nít ăn á, ăn cái đó thì được. Cái này giờ sao? Chắc quá. Đó. Không có bao tay, nó dính dính. Rồi, không sao, bàn có lót giấy. Đây, chốt hạ thôi cả nhà ơi. Có lạ. Ok, một ngày vất vả và nó say. Không có say. Cua này vất vả là vất vả về ăn á. Ăn cua rất là hơi bị mệt đúng không cả nhà, nhưng mà nó lại ngon. Rồi thì nếu mà ai đã từng ăn nhiều cua thì cho mình xin bình luận ở dưới để mọi người có thể dễ dàng tham khảo hơn. Và với cá nhân của Phú thì ngày hôm nay Phú đã trải nghiệm và đưa cho cả nhà một cách gọi là chi tiết nhất về cái hình thức chuẩn bị cua ở đây. Mọi người cũng có thể đến sớm buổi sáng, mọi người đi sẽ thấy họ chuẩn bị những cái con cua sống rất là kỹ càng như vậy. Và như Phú chia sẻ, đó là điểm mạnh ở đây là về cua và thịt cua. Còn cái sốt thì nó sẽ có sốt được và sốt chưa được, cái này là tùy khẩu vị mọi người rồi. Cái nước chấm thì cũng sẽ không gọi là quá xuất sắc. Còn ai mà gọi là đúng chuẩn mà nếm vị cua thì mình ăn mua cua về mình ăn cũng được, rồi mình về mình lấy cái nước sốt của mình có con sốt riêng mình về mình chấm cũng không sao. Mỗi người là một khẩu vị mà. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn để chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp. Mày vô còn hết rồi nè. Ủa, còn có 4 con 69.000.